Xin chào các anh, em tiếp tục làm clip giới thiệu với các anh về những chiếc bật lửa Zippo. Thì clip hôm nay em xin giới thiệu về những chiếc bật lửa có mùi thuốc để các anh mua về biếu tặng hoặc là mùi thuốc nha. Nhân ngày nghỉ cuối tuần thì em xin chúc các anh và gia đình có 2 ngày nghỉ cuối tuần vui vẻ. Cây đầu tiên em lên là một cây Rep 3839 2010, bản lề 4 chấu, tổng thể không có mớp nha các anh. Sáng em có làm clip rồi mà bị lỗi nên giờ em làm lại. Ruột có chày sơ ha. Cây này đã qua sử dụng nha. Các cây đa số là các cây này đã qua sử dụng hết. Clip hôm nay là em chỉ giới thiệu các cây mồi thuốc nha các anh. Bánh xe bén. Cây này không có mớp nha các anh. Một cái Rep 2010 nha. Cái số 1 nha, 470k. Số 1. Cái số 2 một cây Drum chân bóng 14 La Mã 1998, tổng thể không có mớp nha, tổng thể cực đẹp, không có mớp, cực đẹp luôn. Ruột 98 chuẩn đời, ruột xài lướt ha các anh. $630k nha các anh. 630k nha. Cây này đã qua sử dụng nha. 1998, 630k. Cây số 3 là một cây khắc full nắp mạ bạc, hai 2001, tổng thể không một vết cấn mớp nha. Ruột còn đẹp ha, đã qua sử dụng, ruột còn đẹp, mạ bạc. $500k nha các anh. 500k. Các anh nào chuyển khoản thì em bao ship nha. Cây số 4, cây 2002 Drum phay xước, còn cực đẹp, đã qua sử dụng. Có một vết chấm kim nhỏ, vết chấm kim nhỏ ngay đây, với lại ngay đây nha các anh, nhỏ thôi nha, chấm kim nha, khắc ăn mòn axit đổ sơn. Mấy cây này về mùa thuốc nha các anh. Ruột 02 chuẩn đời, bánh xe bén. Cây số 4, 400k nha các anh. Cây số 5 là một cây new đổ sơn hấp nhiệt, trời em lấy nét lại, 2013. Ruột 12, lệch nhau 2-3 tháng nha các anh. Cái này là đầu năm 13, còn này là cuối năm 12. New nha các anh, ruột new nha. Cây số 5 470k.
Cây số 6 rơm phay xước 2004, tổng thể cực đẹp, không cắn mớp. Cây này xài lướt luôn, ruột 04 rồi các anh. Bánh xe bé, mấy cái này về mùa thuốc y bài nha các anh, hoặc là biếu tặng gì cũng được. $480k, cây số 6. Em làm nhanh nha các anh, cái cây mùa thuốc em làm nhanh nha. Cây số 7 là một cây mè bạc khắc full nắp, lớp mè bạc có phôi phai nha, 10 lá mã 1994, lớp mè bạc có phôi phai nha các anh. Về sử dụng là cái lớp này nó sẽ bay ra, là còn lại đây là rất là đẹp nè. Cái này em xẻ ra cũng được nhưng mà em không thích nha các anh, thàm nó nguyên bản sao thì để vậy, chứ em không có thích xẻ. Như cây này là không có mớp mà xẻ ra brush, brush xẻ thành brush xẻ, có thể là bán giá tốt hơn, là tại vì cây này đẹp. Ruột 10 lá mã chuẩn đời nha các anh, ruột xài lướt còn đẹp hơn, chuẩn đời 10 lá mã, cứng cáp. Các anh về xài là cái lớp mè bạc này nó sẽ bay luôn, cái lớp mè bạc nó ra, lớp này rất là đẹp nè, ruột còn đẹp nha. Số 7 670k nha các anh, 1994. Cây số 8 khắc ăn mòn axit đổ sơn, chủ đề là cờ của nước Mỹ nè, để qua sử dụng, không có mớp, 8 là mã 1992, 8 là mã. Ruột trùng 8 lá mã hả các anh, ruột trùng 8 lá mã nha, ruột còn đẹp. 730k. Cây số 9 4 gạch sắt 1978. Cây này có một vết cắn to ngay đây nè, vết này như là bị dao hay gì chém nè các anh. $1978 này em chưa, cây này em chưa vệ sinh luôn nè, còn ngoài ra tổng thể cực đẹp luôn, bị một vết như đó nha các anh. Sử dụng ruột 2 mặt chữ chuẩn đời ha, 1978. Đây có một vết ngay đây nha các anh. $600k. Cây số 10 là một cây ốp nhựa Hawaii, không hai, để qua sử dụng, xài lướt, ruột 02. Cây này xài lướt nha các anh, vỏ còn cực đẹp. Cây số 10. $480k nha các anh, 02 nha. Cây số 11 là cây
Marlboro này chu niên nha, cây này sưu tầm được nè các anh. Chu niên, chủ đề Marlboro new. Cây này sơn hấp nhiệt, 8 la mẻ 1992 new nha, 1992. Cây này là cây chu niên nha các anh. Cây này chu niên mà chủ đề Marlboro, là cây này cũng có giá trị sưu tầm nha. Cây này em bán 2,2 triệu nha các anh, 2,2 triệu. Chu niên nó cao hơn mà chu niên new nha các anh, với là chủ đề Marlboro nữa. 2,2 triệu. Cây chủ đề Camel, cây này xài lướt nè các anh, y như line new luôn. Máy em lấy nét rất là khó. Một 1992 nha các anh, 1992 nha. Cây này xài lướt nha, keo còn nguyên keo nha các anh. Cây này gọi là như là line new nè, ruột còn cực đẹp ha. Xài ruột mờ nha các anh. Cây này line new nha, xài ruột mờ chuẩn giai đoạn. 1992 chu niên Camel, âm tốt luôn các anh. Âm tốt nè. Cây này 2,4 triệu nha các anh. Camel xài lướt nha, còn nguyên keo nha các anh, 2,4 triệu. Cây này sưu tầm vẫn ok nha các anh, tại vì lớp keo còn nguyên nè. Các anh để ý là lớp keo nó còn nguyên nha. 2,4 triệu. Cây số 12. Cây số 13 là một cây chủ đề 60 năm này. Mẹ Midnight nha các anh, chu niên 1932 1992. Cực đẹp ha các anh ha, mẹ Midnight. Còn cực đẹp luôn. Cây này line new nha, cây này line new nha các anh. Cây này ruột không trùng, ruột không trùng. Để em làm clip sau nha, để em bỏ ruột khác vào nha. Cây này mới về ruột không trùng. Một cây mè bạc 9 là mẹ 1993, có một chấm ngay đây, đây là một vết xước nhẹ ngay đây nha anh. Cái này bị xước nha, vết xước ngay đây. Lớp mè bạc còn tốt, có xước tơ nha anh, xước tơ nha. Từ mấy cây này, mấy cây đã qua sử dụng rồi. 1993, âm tốt, cực đẹp các anh ha, cực đẹp luôn, âm tốt. Cây này ruột cũng không trùng rồi nè. Thôi mấy cây này để em để clip sau nha các anh. Em sẽ chọn ruột chuẩn, em mới về nên em cũng chưa kiểm tra, để em chọn cái ruột chuẩn rồi em làm clip sau nha. Thôi, cảm ơn các anh em đã quan tâm theo dõi và để ủng hộ bên em.
Các anh nhớ đăng ký kênh để em tiếp tục làm clip giới thiệu về những chiếc bật lửa Zippo có giá trị sưu tầm cũng như có giá trị mùa thuốc. Các anh nào mà lấy luôn lô này em sẽ giảm giá nha. Cái này gồm có 12 cây thì lấy nguyên lô sẽ có giá tốt nha. Xin chào tạm biệt các anh.